In the next 10 sentences, you will learn how to express the present continuous form. You will learn how to indicate specific locations and also many frequent verbs. So let's go! What's up language challengers? Xin chào các bạn. Welcome to Vietnamese Accepted Level 1, Week 2, Day 1, where you can learn Southern Vietnamese. If you want to follow along this video series with the ebook, please check out the link in the description below. There's also a free sample of the ebook. Sentence number 1. Bạn khỏe không? Bạn khỏe không? One more time, I use bạn here just to simplify. In everyday speech, you would usually use anh, chị, em most of the time. So if you're younger, for example, you would say anh khỏe không? And so on. Also, if the person is much older than you and male, you would say chú khỏe không? Or if it's a female elder person, you would say cô khỏe không? Sentence number 2. You could answer mình khỏe, cảm ơn. Mình khỏe, cảm ơn. Remember, mình is a formal way to say I. If you're talking to someone you're close to, you would use the other pronouns like anh, chị, em, cô, chú. Sentence number 3. Bạn đang làm gì? Bạn đang làm gì? So here we have a new grammar point, which is the word đang. We use the word đang to express present continuous form. In other words, if we're talking about something that is happening right now, we need the word đang. And you can see the structure is always đang plus the verb. Bạn đang làm gì? You could answer with mình đang học tiếng Việt. Mình đang học tiếng Việt. Which is true, you are learning Vietnamese right now. Mình đang học tiếng Việt. Quiz time. How would you say I am reading? Mình đang đọc sách. Mình đang đọc sách. So, đọc means to read. Sách means book. So you could also say, in short, mình đang đọc. Or, my youngest brother is watching TV. Ooh, this is tricky. Em út đang xem TV. Em út đang xem TV. Em út is the youngest sibling and xem TV means to watch TV. Sentence number 5. Bạn đang ở đâu? Bạn đang ở đâu? Here we have a new question word which is ở đâu, which means where. Bạn đang ở đâu? You can answer with mình đang ở nhà. Mình đang ở nhà. So to indicate a location, you need the preposition ở in front of the location. In this case, nhà means home. Ở nhà, at home. Obviously, you can exchange nhà with other locations. For example, company is công ty. Công ty. So I am at the company would be mình đang ở công ty. Mình đang ở công ty. Or for example, school is trường học. Trường học. You could say for example, Mami ơi, con đang ở trường học. Let's learn some other locations. For example, airport is sân bay. Sân bay. Or park, công viên. Công viên. Bookstore, nhà sách. Nhà sách. Coffee shop, quán cà phê. Quán cà phê. Supermarket, siêu thị. Siêu thị. Now we can combine present continuous form with a location. For example, mình đang học ở thư viện. Mình đang học ở thư viện. Here we have a new word, new location, which is thư viện, library. Quiz time. How would you say I am watching TV at home? Mình đang xem TV ở nhà. Mình đang xem TV ở nhà.
Sentence number 8. Mình làm việc ở khách sạn. Mình làm việc ở khách sạn. I work at a hotel. So how would you say I work at the airport? Mình làm việc ở sân bay. Mình làm việc ở sân bay. Sentence number 9. Khách sạn ở đâu? Khách sạn ở đâu? So now you can ask for a specific location. For example, where is the hospital? Bệnh viện ở đâu? Bệnh viện ở đâu? Or where is the park? Công viên ở đâu? Công viên ở đâu? And the last sentence for today is khách sạn ở quận 2. Khách sạn ở quận 2. New word here is quận, which means district. Quận. Alright, that's it for week 2, day 1. Congratulations! If you like this video, please feel free to subscribe for more videos. And yeah, I'll see you in the next one. Xin chào các bạn. Enjoy your language journey.